ví dụ trong công ty đại dương người ta rất muốn là đem tính thực tế vào. Tất nhiên về Windows thì ai cũng biết, nhưng mà Linux thì có thể là không đúng không ạ? Chúng ta nhớ là nó bằng cái điều hành Linux. Trong các Linux thì nó có hàng nghìn các biến thể khác nhau. Thầy nhớ không nhầm là đến 1000 thì không đến, nhưng mà có khoảng 500 các biến thể khác nhau của điều hành Linux. Trong đó cái hệ điều hành Linux mà ta hay dùng nhất thì phải kể đến nó là Ubuntu. Ubuntu là điều hành Linux phổ biến nhất. Và khi các anh nhìn thấy ở kia, CentOS. Thực ra một trong những dấu hiệu để ta dễ dàng nhận ra được từ hệ điều hành đó chính là nó thường có hai chữ OS ở cuối. Windows này mà gọi đầy đủ nó phải là Windows OS, và Ubuntu này gọi đầy đủ nó phải là Ubuntu OS.